Nhóm rời thị trấn Bắc Hà, cũng là rời Tây Bắc để hướng về Đông Bắc với Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn. Mùa mưa năm nay vừa phủ phàng, vừa dai dứt, và hậu quả là những cung đường từ Bắc Hà đi Lùng Phìn, Simacai, Xín Mần đều bị sạt lở nghiêm trọng. Những nhóm đi trước đều lên bờ xuống ruộng bởi cung này, thế nên khi được ông chủ homestay cao nguyên ở Bắc Hà mách nước cho một con đường mới, và điều kích động hơn nữa, đó là cung đường này chưa có trên bản đồ. Cung Bắc Hà, bản liền, nghĩa đô. Thế là ba anh già dội vàng liều mình nhắm mắt xông pha. Lót dạ bằng mấy cái bánh cam và lận lưng một đòn bánh tét nếp đen mua ở chợ. Thế là ba anh chàng già hăm hở tiến về nơi vô định. Từ DT153, Tà Chảy, Bắc Hà, ta sẽ đi về hướng Tây theo cung đường Nậm Khánh. Qua Nậm Khánh thì tiếp đường về Bản Liền, rồi từ Bản Liền theo hướng Đông Nam, cung đường sẽ gặp lại quốc lộ 279 tại Nghĩa Đô. Theo cung đường này, người đi sẽ có cảm giác mình như là một cánh chim phiêu du vào một miền trời vừa bồng bềnh vừa mờ ảo. Những lúc ở thung lũng, khe sâu thì hun hút đồng nương xanh ngát một màu, còn khi lên đỉnh ngàn thì mịt mù sương giăng dây kín. Những nương lúa bậc thang đã qua rồi mùa vàng, chỉ còn trơ gốc rạ. Dài mái trời canh nương nằm đơn lẻ chơ vơ, ẩn hiện trong một màn sương khói phôi pha, và gian đường là vài vạt hoa xuyến chi đông đưa theo gió heo may cuối năm buồn bã. Từ Bản Liền trở đi thì bên trời nắng đã lên một màu vàng lung linh, những vạt rừng cỏ ươm nắng như mừng vui khoe một màu áo xanh tươi thắm, và như trong tự ngàn xưa, những mái nhà sàn lá xám ở lưng núi bỗng hiện ra cùng với những vệt khói lam đầm ấm. Ôi, những thôn bản ở vùng này sao mà thật hoang liêu mà đầm thắm, một nét duyên quyến rũ thật lạ lùng. Có thể vừa vì núi rừng cách trở, cũng có thể vừa vì đất người ở đây như muốn ẩn giấu, như muốn giữ gìn một nét duyên nguyên thủy của thở hồng quang. Thành ra lữ khách khi may mắn được qua đây thì sẽ thấy lòng mình vừa chất ngất ngây thơ, vừa hoang đường bỡ ngỡ. Nên thôi thì cứ trải lòng, cứ để hồn vô tư như gió, như mây. Đường cứ dài đi ta như nắng, đường cứ dài đi ta như mưa, đường cứ dài đi ta như gió, đường cứ dài đi ta như mây. Đường cứ dài đi ta như núi, đường cứ dài đi ta như đèo, đường cứ dài đi ta như suối, đường cứ dài đi ta như sông. Núi cứ chân trời ta gốc biển, sông cứ triền miên ta mưa nguồn, gió cứ tung hoành ta lang bạt, mây cứ phiêu bồng ta lang thang. Thu cứ heo may, tóc ta như tơ, ừ biết trăm năm mùa vô thường. Dù vui gan tất sầu vạn lý, cứ trải lòng đi mà muôn phương. Từ thành phố Hà Giang theo quốc lộ 2 đi về hướng Tây Bắc chỉ chừng 20 cây số thì ta sẽ đến cửa khẩu Thanh Thủy. Đây là nơi dòng sông Lô, dòng sông Thanh Thủy theo cách gọi của nhà văn Nhất Linh trong tác phẩm cùng tên Từ đất Trung Hoa chảy vào đất Việt. Theo suy tưởng thường tình và như diễn tả trong các tiểu thuyết Tàu thì biên cương thường có cảnh vật quan liêu, nơi mà truyền kiếp thường là bãi chiến trường đẫm máu,
nơi mà giả tại quân ngoại kim cúc sinh yên. Thế nhưng có đi qua thì ta lại thấy rằng hầu khắp dải non sông đất Việt của miền cương vực với xứ Trung Hoa đều đẹp hơn hoa. Một nét đẹp mà sẽ khiến tất cả các con tim dân ta thổn thức, để tự nhiên trào dâng từ bầu nhiệt huyết một lời nguyện thề rằng ta sẽ sẵn sàng bảo vệ màu gấm hoa này bằng máu, một lời thề mãnh liệt như vang vọng từ 4.000 năm. Ơn Tổ quốc đã cho chúng mình được đi qua từ bờ Y đến A Ba Chảy, từ Thiên Sinh núi đá chia hai đến Lũng Pô, Rồng Cha, sông Mẹ, rồi Bình Liêu, Lũng Cú, Đức Long, Bắc Phong Sinh. Đâu đâu cũng là một màu xanh toàn bích, một màu xanh xanh hơn tất cả vì đã được tưới tắm bằng máu của những anh hùng. Trở lại nơi Hà Giang với Vị Xuyên, với dòng sông Lô xanh biếc, từ bao đời những người anh em Tày, Nùng bằng mồ hôi, con tim, khối óc cùng đôi tay của những nghệ sĩ bậc thầy đã tạo tác nên những làn thôn đẹp hơn tranh vẽ. Thôn Thanh Sơn, thôn Tha cùng với Bản Mè, Phương Thiện là những làn thôn như thế. Các thôn này chỉ cách trung tâm thành phố Hà Giang chừng chục cây số theo hướng quốc lộ 2 về biên giới Việt Trung. Mùa tháng 10, nếu ngoài đồng nương đã lên một màu vàng ngây ngất, hương mùa thu lóng lánh cùng những hạt sương mai như đang ca hát về một mùa xuân thanh bình no ấm, thì những mái nhà sàn màu lá cọ lẫn khuất trong khói lam vương vương trên đầu hàng tre, trên hàng cao dịu dàng, lại như ru hồn người hoài cảm về một miền xưa cổ tích. Ta lên non cao trồng cây lúa nương, lúa ta thơm nắng trời, ta gùi về làm cơm dân mẹ. Ta xuống lũng khe trồng cây lúa nước, lúa ta ngọt ngào hương đất, nhờ tay em nấu rượu thóc mầm để đôi mình say nhớ say thương. Makes the whole